Rồi thì này buổi sáng á, nè giờ 5 giờ mấy đài phát thanh nó la sầm á. Rồi giờ đi thăm câu nha, đi có mình nè, đi thăm câu nha các bạn. Ngày 11 tháng 11 năm 2025, khu dân cư ấp Cả Ràng Trâu cá kìa, tổ chức ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc năm 2025. cái lồng tông thôi mà. Hôm móc mồi móc sơ sơ rồi chứ không có nhiều nữa. Móc dạng lửa móc lửa không á, nè cũng còn mồi nè. Ngày 18 tháng 11 năm 2025, Cá chốt, cá trèn. dự ngày hội có bí thư đảng ủy, chủ tịch hội đồng nhân dân Dặn lửa móc lửa không. phó bí thư thường trực đảng ủy xã Ngô Trọng Hiếu, phó bí thư đảng ủy, chủ tịch ủy Bỏ luôn, chiều nay cắm câu. cùng đông đảo nhân dân ấp Cả Ràng, xã Tân Tây đến dự. Mở đầu ngày hội là phần hội diễn ra trong không khí vui tươi phấn khởi với nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ, với các tiết mục ca ngợi tình yêu quê hương đất nước, về Đảng, Bác Hồ cùng những trò chơi dân gian đã tạo nên bầu không khí đoàn kết gắn bó giữa các ấp và nhân dân trong xã. Tại ngày hội, các đại biểu cùng ôn lại truyền thống 95 năm vẻ vang của mặt trận Tổ quốc Việt Nam ngày 18 tháng 11 năm 1930, ngày 18 tháng 11 năm 2025, đánh giá kết quả thực hiện các cuộc vận động. Chắc chiều mà dính còn giờ nè, không có dính nhiều, không có luôn. Tại hôm mình cũng móc lửa không. Trong năm 2025, Đường chắc chiều, đường dạo. luôn đoàn kết tham gia phát triển kinh tế, tích cực giúp nhau giảm nghèo bền vững, vươn lên làm giàu chính đáng. Nhiều mô hình phát triển kinh tế được thành lập và hoạt động hiệu quả. Người dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng sang các loại cây ăn trái như mai vàng, sầu riêng, chanh mít, mang lại hiệu quả kinh tế cao. Không có à? Có nghĩa là có một con thôi, coi đây có một con nè. Đây chắc chắn có một con nè. Nó gị nè. Các hộ nghèo cận nghèo đều nhận được sự quan tâm giúp đỡ của cấp ủy chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội, cả về vật chất lẫn tinh thần, tạo thêm động lực để các hộ vươn lên trong cuộc sống. Trời ơi, Xây dựng đời sống văn hóa tiếp tục được duy trì hiệu quả. Toàn ấp có 500 cá gì tưởng nó bự dữ lắm trời. Trời ơi. ước đạt 82%. Giữ vững danh hiệu ấp văn hóa, góp phần lan tỏa phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới đô thị văn minh trên địa bàn xã. Tại ngày hội, ba con bác Đây con nó gị nè. Đây có con nó gị nè. trong đó tập trung tuyên truyền, vận động nhân dân thực hiện tốt các chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước, đẩy mạnh phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới đô thị văn minh, gắn thực hiện nghị quyết đại hội Đảng, đại hội mặt trận Tổ quốc các cấp nhiệm kỳ 2025-2030 với chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức. Con này nè, có con này nè. Nó gị dữ lắm nè. Đây. Xây dựng đảng chính quyền trong sạch vững mạnh, vận động người dân ứng dụng khoa học kỹ thuật, Từ con cá. chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi phù hợp, đồng thời phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân, xây dựng phong trào văn hóa văn nghệ thể thao ngày càng sôi nổi, góp phần củng cố hệ thống chính trị ở cơ sở. Phát biểu tại ngày hội, bí thư đảng ủy, chủ tịch hội đồng nhân dân xã Tân Tây Hồ Thị Ngọc Lan ghi nhận và biểu dương những đóng góp của nhân dân xã Ràng trong việc chung sức đồng lòng cùng đảng bộ và nhân dân xã Tân Tây xây dựng nông thôn mới. Bí thư đảng ủy, chủ tịch hội đồng nhân dân xã đề nghị cấp ủy ban công tác mặt trận ấp tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt trong việc tập hợp vận động nhân dân tham gia các phong trào thi đua yêu nước, đồng thời cũng kịp thời phản ánh những khó khăn vướng mắc trên địa bàn ấp đến cấp ủy ủy ban nhân dân xã để có hướng xử lý kịp thời, tăng cường công tác chăm lo cho hộ nghèo, hộ cận nghèo, hộ khó khăn, phát huy truyền thống đền ơn đáp nghĩa, tương thân tương ái, tích cực thực hiện các chỉ tiêu giáo dục, y tế và văn hóa, đẩy mạnh chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi, ứng dụng khoa học kỹ thuật trong sản xuất để thích ứng với biến đổi khí hậu, giảm thiểu rủi ro do thiên tai. Đồng thời cũng tích cực xây dựng đê bao để bảo vệ sản xuất theo phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm, vận động nhân dân sử dụng nước sạch, cùng nhà nước xây dựng bảo vệ cải tạo nâng cấp hệ thống cấp thoát nước, xây dựng các điểm thu gom xử lý rác thải, trồng cây xanh giữ gìn vệ sinh môi trường, đảm bảo cho các tuyến đường làng ngõ xóm phải sáng xanh sạch đẹp và không vi phạm những hành lang an toàn giao thông, tích cực tham gia thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc, phòng chống tội phạm, thực hiện hương ước quy ước tại cộng đồng, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, xây dựng sớm ấp bình yên, nhân dân đoàn kết ứng phó, đẩy lùi tiêu cực, tội phạm và các tai tệ nạn xã hội. Có hay không là bạn gị câu lưỡi các bạn.
Ông Ngô Tấn Phát, bí thư chi bộ ấp Xã Ràng, thay mặt ban công tác mặt trận áp phát biểu phát động phong Đây này con, 2026. cái phi trời ơi. đạt được trong năm 2025, ban vận động quyết tâm phấn đấu thực hiện tốt 5 nội dung của Cái phi luôn. toàn dân đoàn kết xây dựng nông thôn mới, đô thị thông minh năm 2026 cụ thể như sau: đoàn kết tham gia phát triển kinh tế, tích cực giúp nhau giảm nghèo, phát triển nâng cao đời sống, khuyến khích làm giàu kinh tế, vận động nhân dân trong nước tăng cường lao động sản xuất, nâng cao đời sống tinh thần, vật chất, đóng góp tiền của để xây dựng các chương trình Những cái phi nữa. tiếp tục thực hiện các mô hình để khu dân cư của công dân góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm 2026. Những đi câu à. Thực hiện tốt chính sách liên quan đến nông dân, nông nghiệp, nông thôn, gắn với chương trình xây dựng nông thôn mới, tiếp tục vận động nhân dân vào các tổ hợp tác xã, làm kinh tế tập thể để phát triển kinh tế ở gia đình ở địa phương. Đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa, chăm lo sự nghiệp giáo dục, phát triển nguồn nhân lực, chăm sóc sức khỏe nhân dân, xây dựng gia đình văn hóa. Đây con đây cái gì không có bự, cái này bự nè, bự quá. Cái này cái bự nè. Cái trê. Lâu cái trê nha lâu. Dẫn động thực hiện tốt công tác tuyển chọn và gọi thanh niên nhập ngũ năm 2026 đạt 100% chỉ tiêu được giao. Phát huy dân chủ, tích cực tham gia giám sát và phản biện xã hội, góp phần xây dựng Đó. cơ sở công tác vững mạnh. Ban biện pháp quốc xã Đà kêu gọi các tầng lớp nhân dân, các mạnh thường quân, nhà hảo tâm, phát huy truyền thống yêu nước, chung sức, chung lòng xây dựng khối đại đoàn kết và dân tộc, hỗ trợ giúp đỡ hộ nghèo, hộ khó khăn ổn định, cuộc sống vươn lên thoát nghèo, vấn lợi, nhiệm vụ phát triển kinh tế. Rồi, đưa câu. Dịp này có một tập thể, 2 cá nhân và một hộ gia đình tiêu biểu được biểu dương khen thưởng vì đã có thành tích xuất sắc trong thực hiện cuộc vận động và phong trào thi đua năm 2025. Sáng ngày 12 tháng 11 năm 2025, Ủy ban nhân dân xã Tân Tây tổ chức hội nghị công bố và trao quyết định bổ nhiệm cán bộ. Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tân Tây Từ Vĩnh Thăng chủ trì hội nghị. Sau đó, bà Lê Thị Minh Nga, sinh năm 1987, hiện là công chức phòng kinh tế xã Tân Tây, được bổ nhiệm giữ chức vụ phó trưởng phòng kinh tế xã Tân Tây, tỉnh Tây Ninh, kể từ ngày 7 tháng 11 năm 2025. Thời gian bổ nhiệm là 5 năm. Thời gian giữ chức vụ mới, bà Lê Thị Minh Nga được giữ nguyên mặt bậc hệ số lương hiện hữu và được hưởng các khoản phụ cấp khác theo quy định hiện hành. Ủy ban nhân dân xã Tân Tây cũng ban hành và trao quyết định về việc giao quyền quản lý, điều hành các hoạt động của ban quản lý dự án xã Tân Tây. Theo đó, theo ông Phùng Lên hả lâu cũng muốn lên hả? Lên cho nó lên bờ đi. dự án xã Tân Tây tạm thời quản lý và điều hành toàn bộ hoạt động của ban bắt đầu từ ngày 7 tháng 11 năm 2025 cho đến khi Lên đi. bổ nhiệm giám đốc ban quản lý dự án. Rồi. Trong thời gian được giao quyền, ông Phùng Trung Thực có trách nhiệm thực hiện đầy đủ nhiệm vụ quản lý điều hành theo quy định, chịu sự chỉ đạo và hướng dẫn chuyên môn của Ủy ban nhân dân xã và phòng kinh tế xã Tân Tây. Các vấn đề vượt thẩm quyền phải xin ý kiến chủ tịch Ủy ban nhân dân xã trước khi thực hiện. Bạn ghi dây nè, nó có rọt này ngoài hết rồi. Góp phần nâng cao hiệu quả hoạt động của các cơ quan chuyên môn, phục vụ tốt. Ghi mà nghe nó ghi cần câu á là có nha. Không có lửa tao còn trùng hết trơn. Hưởng ứng ngày pháp luật Việt Nam 9 tháng 11, mới đây đoàn thanh niên hội đồng đội xã Tân Tây phối hợp với công an xã tổ chức hoạt động tuyên truyền pháp luật với chủ đề phòng chống bạo lực học đường và lừa đảo trên không gian mạng. Tham dự có đồng chí Nguyễn Thị Thanh Thúy, đảng ủy viên, phó chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã, bí thư đoàn xã, chủ tịch hội đồng đội xã Tân Tây, đồng chí Lê Bảo Toàn. Hết rồi, nó phải ghi câu mới có cá mà. Không ghi câu. Toàn thể giáo viên và trên 300 em học sinh trường trung học cơ sở Tân Tây tham gia.
Tại chương trình, các em học sinh được cung cấp một số kiến thức cơ bản về phòng chống bạo lực học đường và lừa đảo trên không gian mạng như nguyên nhân, hậu quả của bạo lực học đường, cách ứng xử văn minh tôn trọng yêu thương bạn bè, các thủ đoạn lừa đảo phổ biến qua mạng xã hội, Chú kia kìa. pháp bảo vệ thông tin cá nhân và nhận diện tin giả. Hoạt Hết động rồi. góp phần nâng cao nhận thức, ý thức chấp hành pháp luật, xây dựng môi trường học đường an toàn lành mạnh và không gian mạng tích cực. Đây còn, Đoàn xã Tân Tây kêu gọi mỗi vẫn có. đoàn viên thanh niên hãy là người trẻ hiểu luật, sống đẹp, sống văn minh, cùng chung tay lan tỏa tinh thần thượng tôn hiến pháp và pháp luật. Xã Tân Tây đã triển khai thực hiện khá tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh và đẩy mạnh công Trời tác ơi, cái phi. sức khỏe ban đầu cho nhân dân. Trên địa bàn không xảy ra ngộ độc thực phẩm. Phần lớn các cơ sở kinh doanh có ý thức chấp hành quy định về an toàn thực phẩm, đảm bảo điều kiện vệ sinh tại cơ sở. Công tác bảo hiểm y tế được quan tâm thực hiện với 15.922 trên tổng số 16.977 người tham gia, đạt tỷ lệ 93,79%. Ước đến cuối năm 2025 đạt 95% theo nghị quyết được giao. Cùng với đó, xã Tân Tây còn đẩy mạnh các hoạt động trong phong trào dân số sức khỏe sinh sản, đề án kiểm soát mất cân bằng giới tính khi sinh và dẫn Hết rồi, mồi nó ăn gì đâu mà không kịp móc luôn à. Bên cạnh những kết quả đạt được, Tân Tây vẫn còn đối mặt với một số khó khăn như đời sống người dân còn nhiều khó khăn, ảnh hưởng đến việc Đèn còn con cá nó vậy. và bảo hiểm xã hội tự nguyện. Trời ơi con cá. 2026, xã Tân Tây tiếp tục quan tâm thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước về y tế, trong đó chú trọng tiêm vaccine phòng chống các loại dịch bệnh, tăng cường kiểm tra các cơ sở y dược tư nhân. Tiết mục cải cách hành chính và chuyển đổi số. Trí tuệ nhân tạo AI đã có những bước tiến vượt bậc gần đây với các ứng dụng như Copilot hỗ trợ lập kế hoạch và ChatGPT làm bài tập về nhà. Mặc dù một số người không sử dụng các công nghệ AI vì lý do cá nhân, Trời ơi. nhiều người khác lại đánh giá cao hiệu quả mà chúng mang lại. Tuy nhiên, một câu hỏi quan trọng được đặt ra là liệu AI đặc biệt với ChatGPT có giảm khả năng tư duy của con người hay không? Nhiều nghiên cứu gần đây cho thấy AI không chỉ làm giảm khả năng thông minh của chúng ta mà còn thay đổi cách thức hoạt động của não bộ, từ đó có thể gây ra Đây còn đây. đến khả năng học tập, giải quyết vấn đề và tư duy độc lập. Những tác động này không chỉ ảnh hưởng đến cá nhân mà còn đến toàn xã hội. Đặc biệt có những lo ngại về việc học sinh sử dụng AI làm giảm khả năng tự lập và tự giải quyết vấn đề của các em. Nhiều tác hại của ChatGPT. Để tập trung sâu hơn vào ChatGPT, một số nghiên cứu gần đây báo cáo với tiêu đề não bộ của bạn trên ChatGPT tích lũy nợ nhận thức khi sử dụng trợ lý AI cho bài luận đã khảo sát cách sử dụng AI trong việc viết luận ảnh hưởng đến chức năng não bộ. Nghiên cứu chia người tham gia thành 3 nhóm. Một nhóm chỉ sử dụng não bộ, một nhóm sử dụng công cụ tìm kiếm và nhóm còn lại sử dụng mô hình ngôn ngữ lớn. Kết quả cho thấy nhóm chỉ sử dụng não bộ có hoạt động trong khi nhóm sử dụng Rồi, được như đây nha các bạn. bên cạnh đó, những người tham gia sử dụng mô hình ngôn ngữ lớn không cảm thấy gắn kết với công việc của họ và có khả năng trong việc dẫn chính xác nội dung bài Rồi các bạn ơi. họ cũng có kết quả sớm hơn việc so với những người sử dụng công cụ tìm kiếm hoặc chỉ dựa vào não bộ. Rồi, chào các bạn nha. Mình đang đi thăm câu nha. Cái cầu Bình Dân là ngày hôm, là nguyên đêm ngày hôm luôn. Mà hết một dạo ngày hôm có cá rồi. Thì bây giờ thêm một dạo buổi sáng móc mồi hôm sơ móc không có nhiều. Ngày hôm mình móc mồi dạng như 1 lưỡi 4 lưỡi 200 lưỡi, 1 lưỡi 4 lưỡi tầm tính 100 hơn 100. Thì được một mới có các bạn. Cá thì mới có phi trong đây với con cá trạo trong đây ha. Rồi với con cá trê trắng nha, được con cá trê trắng bự đó, cá trê nó con chua vô thịt. Rồi thôi để mình đi thăm cái lợp các bạn, thăm 2 cái lợp cái mình về luôn nha. Rồi cảm ơn các bạn nha, đây là miền Tây nha, mình đi thăm lợp cái mình về nha.